Xin kính chào quý nhà đầu tư đến với chương trình Must Talk Live. Talk show đầu tuần được thực hiện bởi công ty chứng khoán Mirae Asset Việt Nam. Và tôi là Ngọc Trung, hân hạnh được đồng hành cùng quý vị trong phiên live sáng ngày 1 tháng 12 năm 2025. Và mở đầu chương trình, mời quý vị hãy xem về điểm tin tuần qua của công ty chứng khoán Mirae Asset. Với chủ đề ngày hôm nay, kiểm định lại vùng 1.700 điểm. Và hôm nay chúng ta sẽ cùng với chuyên gia chị Trần Thị Ngọc Hòa đến từ công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset Việt Nam sẽ cùng thảo luận cùng với nhà đầu tư về chủ đề ngày hôm nay và một số thông tin nóng hổi khác trong tuần vừa qua. Vâng, xin chào chị Hòa. Xin chào Trung, xin chào quý nhà đầu tư. Điểm lại tin tức của tuần vừa qua, chúng ta thấy là việc mở rộng nghị quyết số 170 về việc tháo gỡ vướng mắc các dự án đất đai, bất động sản và thông tin về việc trình Quốc hội nghị quyết sửa đổi bổ sung về nghị quyết số 98 về việc triển khai thí điểm một số cơ chế, chính sách đặc thù phát triển thành phố Hồ Chí Minh. Và chị Hòa có đánh giá như thế nào về một số thông tin ở trên không ạ? Cảm ơn câu hỏi của Trung ha. Thì thứ nhất đối với việc mở rộng phạm vi áp dụng nghị quyết 170 trên phạm vi toàn quốc thì nó kỳ vọng là giúp cho thị trường sẽ khơi thông được nguồn lực đầu tư. Như chúng ta biết là nghị quyết 170 ban đầu thì nó chỉ áp dụng đối với thành phố Hồ Chí Minh, thành phố Đà Nẵng và tỉnh Khánh Hòa, và việc mà đề xuất mở rộng phạm vi áp dụng này trên phạm vi toàn quốc thì kỳ vọng nó sẽ giúp khơi thông cái nguồn lực đầu tư. Mục tiêu là gỡ bỏ những cái dự án đầu tư chậm cũng như là đẩy nhanh cái tiến độ thực hiện dự án trên khắp các tỉnh và thành phố của Việt Nam. Nghị quyết này nó giúp giải quyết các nút thắt trong quản lý đất đai và thủ tục đầu tư, đặc biệt là đối với các dự án bị đình trệ do thanh tra, kiểm toán hoặc là phán quyết của tòa án, bằng cách là đưa ra những cái cơ chế giải quyết đặc biệt để giải quyết về mặt pháp lý cũng như là các thủ tục liên quan đến sử dụng đất, phê duyệt đầu tư và quản lý đầu tư công. Thì điều này nó góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế và xã hội trong thời gian tới và góp phần hoàn thành mục tiêu tăng trưởng trong 5 năm tiếp theo. Còn ý thứ hai là về việc mà trình Quốc hội nghị quyết sửa đổi một số điều của nghị quyết 98 về thí điểm một số chính sách phát triển thành phố Hồ Chí Minh. Thì việc sửa đổi này mục đích là để giúp phát huy tiềm năng cũng như là cái lợi thế mở rộng quy mô của thành phố Hồ Chí Minh, góp phần thực hiện cái mục tiêu tăng trưởng kinh tế hai con số trong giai đoạn 5 năm tiếp theo, khi mà thành phố Hồ Chí Minh chiếm khoảng 25% tổng GDP của toàn nước sau khi sáp nhập cả tỉnh Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Thì cái việc sửa đổi bổ sung này nó cũng phù hợp với việc sắp xếp tổ chức hành chính của chính quyền địa phương hai cấp. Hà sẽ cập nhật về một số cái điều chỉnh chính trong cái nghị quyết 98. Thì nó bổ sung, nó trao quyền thêm thẩm quyền cho thành phố Hồ Chí Minh về việc bổ sung thêm thành lập khu thương mại tự do, và thứ hai là nó đơn giản hóa tối đa các quy trình và thủ tục. Thứ ba là các chính sách ưu đãi về thuế thu nhập doanh nghiệp cũng như là thuế thu nhập cá nhân cho các chuyên gia, nhà khoa học và người lao động chất lượng cao. Và đặc biệt là thứ tư, dự thảo này cũng quy định thành phố được ưu tiên đầu tư vào các dự án đường sắt địa phương và các dự án giao thông theo mô hình phát triển đô thị TOD từ nguồn giữ lại 100% số thu khai thác từ quỹ đất TOD. Thì Hà nói thêm về khái niệm mô hình phát triển đô thị TOD. Đây là cách quy hoạch đô thị tập trung vào hệ thống giao thông công cộng và phát triển các khu dân cư, dịch vụ thương mại đa chức năng quanh các đầu mối giao thông như là nhà ga, điện ngầm hoặc là xe buýt. Và ý thứ năm là cho phép mở rộng phạm vi quỹ đất được sử dụng để thanh toán hợp đồng BT và mở rộng danh mục các dự án chiến lược để thu hút nhà đầu tư chiến lược. Thì các quy định này nó sẽ tạo ra cơ chế đủ mạnh để thành phố có đủ nguồn lực cũng như là tháo gỡ những cái điểm nghẽn trong đầu tư về hạ tầng, để nhất là các dự án hạ tầng giao thông, hạ tầng số và logistics. Thì kết luận lại thì chúng ta thấy rằng là cái việc mở rộng nghị định 170 và bổ sung thêm một số điều của nghị quyết 98 nó sẽ tháo gỡ được các vướng mắc và đồng thời là khơi thông nguồn vốn và phát huy được các động lực tăng trưởng cho giai đoạn 5 năm tiếp theo của nền kinh tế Việt Nam. Vâng, xin cảm ơn những chia sẻ rất là
thực tế và rất là sát với những cái nghị quyết mà giúp cho nhà đầu tư có thể hiểu hơn về một số nghị quyết mà chúng tôi đưa ra. Thì tóm gọn lại đó chính là về việc mở rộng nghị quyết 170 thì đang là một cái cơ chế cực kỳ tốt để khơi thông được cái nguồn lực phát triển của toàn đất nước Việt Nam, với rất nhiều dự án bất động sản đang triển khai, cũng như là những cái dự án mà chúng ta bị đình trệ trong nhiều năm vừa qua. Việc mở rộng nghị quyết này có thể giúp cho chúng ta khơi thông được một cái nguồn lực rất là lớn trong nền kinh tế và thúc đẩy được nguồn vốn cũng như là gia tăng giá trị đầu tư trong thời gian sắp tới. Cùng với việc mà thành phố Hồ Chí Minh sau cái thời gian sáp nhập với Bình Dương và Vũng Tàu đã tạo lên một cái siêu đô thị và một trung tâm tài chính mới quốc tế, có thể là thu hút thêm những cái nguồn vốn mới đến từ nước ngoài, và việc mà kết hợp cũng như là việc ưu tiên phát triển những cái cơ sở hạ tầng chất lượng, ví dụ như là các tuyến metro, thì sẽ giúp thúc đẩy được cái nguồn lực cũng như là về cái động lực phát triển mới của thành phố Hồ Chí Minh. Quay trở lại thị trường chứng khoán thì trong tuần vừa qua, thị trường đã kết phiên tại 1.690 điểm, tăng 2,2% so với cùng kỳ tuần trước đó, và mức thanh khoản cũng xấp xỉ với tuần trước, đâu đó giao dịch giá trị bình quân trong mỗi phiên đạt khoảng 18,7 nghìn tỷ đồng, và ở mức thấp hơn 23% so với giá trị giao dịch bình quân kể từ đầu năm cho đến nay. Và trong tuần vừa qua, khối ngoại cũng tiếp tục gia tăng vị thế bán ròng lên đến 570 tỷ đồng. Tuần vừa qua chứng kiến là một tuần hồi phục thứ 3 liên tiếp của chỉ số VN Index. Tuy nhiên là thanh khoản hiện tại vẫn đang ở một cái mức khá thấp, và một điểm sáng đó chính là giá trị giao dịch của khối ngoại đã giảm đi bán ròng khá rõ rệt. Thì chị Hoa có đánh giá thế nào về những cái tác động đối với thị trường tuần qua hay không? Cảm ơn câu hỏi của Trung. Đúng là điểm sáng trong tuần qua là áp lực bán ròng từ khối ngoại đã giảm bớt, và khối ngoại cũng đã có những phiên mua ròng vào cuối tuần. Tuy nhiên thì thị trường có cái sự phân hóa. Chúng ta thấy rằng là bất động sản vẫn tiếp tục dẫn dắt thị trường, trong đó là nhóm Vingroup đóng góp phần lớn, và trong đó là VIX tăng 14% so với tuần trước và Vinhome tăng 3,6% so với tuần trước. Ngược lại thì những cái cổ phiếu vốn hóa trung và vừa thì nó chịu áp lực điều chỉnh. Thì tâm lý thị trường thì vẫn chưa có sự cải thiện rõ rệt khi mà thanh khoản vẫn duy trì ở mức thấp. Về nhóm Vingroup thì vẫn là câu chuyện về nghị quyết 68 về xác định kinh tế tư nhân là động lực quan trọng cho tăng trưởng kinh tế trong giai đoạn tiếp theo. Trong tuần qua thì trong cuộc họp mới nhất ở đây thì Phó Thủ tướng Thường trực đã chủ trì về các dự án đường sắt cao tốc Bắc Nam, với đã có cuộc đối thoại trực tiếp với các nhà đầu tư của dự án, trong đó là có công ty đầu tư và phát triển đường sắt cao tốc của Vinspeed. Đây là một công ty con của Vingroup. Thì trước đó thì Vinspeed cũng đã chính thức nộp hồ sơ đăng ký lần đầu của dự án đường sắt Bắc Nam với tổng vốn là khoảng 1,5 triệu tỷ đồng. Trong đó thì doanh nghiệp chịu trách nhiệm thu xếp 20% vốn, với mục tiêu là sẽ hoàn thành dự án đường sắt tốc độ Bắc Nam vào năm 2030. Thì ngoài cái dự án lớn này thì doanh nghiệp này cũng đã công bố cái báo cáo đánh giá tác động môi trường của 2 tuyến đường sắt cao tốc Hà Nội, Hà Long cũng như là Bến Thành, Cần Giờ, với tổng mức đầu tư là hơn 225.000 tỷ đồng. Ngoài ra thì trong tuần qua, cổ phiếu Vinpearl cũng đã tăng mạnh 27,5% so với tuần trước đó. Một cái yếu tố hỗ trợ về mặt kỹ thuật đó là cổ phiếu này đã được phép giao dịch ký quỹ từ ngày 26 tháng 11 theo HOSE. Còn xét về mặt thị trường thì chúng ta vẫn tiếp tục thấy sự phân hóa ở đây. Thì dòng tiền tập trung vào nhóm ngành phòng thủ như là tiện ích và giảm ở nhóm ngành nguyên vật liệu và bán lẻ trong tuần vừa qua. Vâng, và xin cảm ơn những chia sẻ về thị trường rất là sát trong tuần vừa qua của chị Hòa. Và có thể thấy là thị trường của chúng ta đang có một cái sự hồi phục, nhưng mà là phân hóa nhất định, giúp cho tâm lý của nhà đầu tư trong tuần vừa rồi cũng có một cái phần nào đó là cởi mở hơn trong cái vấn đề mà giao dịch. Tuy nhiên là cái trọng số về điểm số đóng góp cho thị trường trong tuần vừa qua, chúng ta không kể đến nhóm ngành Vingroup, vẫn là một trong những cái nhóm cổ phiếu mà có cái mức tác động giá rất là lớn đối với thị trường. Và quay trở lại với vĩ mô quốc tế, chúng ta thấy là cuộc họp Fed trong tháng 12 sắp tới được diễn ra là một cái tâm điểm chú ý của thị trường, khi mà xác suất kỳ vọng Fed sẽ hạ lãi suất vào tháng 12 đã lên đến 85%, kể từ trước đó chúng tôi cập nhật là khoảng hơn 40%. Và với những cái dữ liệu thị trường lao động đã có phần hạ nhiệt, thì chị Hòa có đánh giá thế nào về cuộc họp của Fed tháng 12, và liệu là cái lộ trình sắp tới về lãi suất của Fed có như chúng ta kỳ vọng hay không? Cảm ơn câu hỏi của Trung ha. Thì cuộc họp Fed trong tháng 12, chúng ta thấy rằng là trong biên bản họp FOMC của tháng 10 thì có sự phân hóa rõ ràng giữa các quan điểm của các thành viên FOMC về việc giữa là cắt giảm hay là giữ nguyên lãi suất trong cuộc họp tháng 12 trong tuần tới, diễn ra trong tuần tới. Thì đúng là cái số liệu thị trường lao động hạ nhiệt là yếu tố củng cố cho việc Fed là sẽ cắt giảm lãi suất.
Và trong tuần này chúng ta cũng sẽ cập nhật về chỉ số chi tiêu tiêu dùng cá nhân PCE, là một cái chỉ số ưa thích của Fed trong việc theo dõi lạm phát. Thì chỉ số PCE tháng 9 kỳ vọng là sẽ giữ ở mức 2.9% so với cùng kỳ và vẫn đang trên đà hạ nhiệt. Đúng như Trung nói là theo công cụ đo lường xác suất giảm lãi suất của Fed thì xác suất của Fed giảm 25 điểm cơ bản trong tháng 12 đã tăng lên hơn 85% tính tới ngày 28 tháng 11. Tuy nhiên một yếu tố mà chúng ta cần theo dõi đó là việc các số liệu kinh tế bị thiếu vắng do trong thời gian đóng cửa, đặc biệt là những số liệu sẽ không công bố như là số liệu về CPI chính thức hoặc là cốt lõi của tháng 10, cũng như là tỷ lệ thất nghiệp của tháng 10 cũng sẽ không công bố. Ngoài ra thì những cái số liệu như là bảng lương tháng 10 và tháng 11 thì sẽ công bố sau tháng 12. Thì đó là một trong những yếu tố chúng ta sẽ quan sát trong cuộc họp tháng 12 sắp tới. Với cái lộ trình như vậy thì tỷ giá Việt Nam đồng kỳ vọng là sẽ áp lực tỷ giá thì kỳ vọng là sẽ giảm bớt, và đặc biệt là nhờ vào động lực là dòng vốn từ FDI nè, cũng như là thặng dư xuất khẩu và kiều hối. Thì Ngân hàng Nhà nước khu vực 2 đã dự báo rằng là lượng kiều hối của Việt Nam thì trong năm 2035 thì có thể là sẽ cao hơn cả năm 2024, đó là hơn 16 tỷ đô, nhờ vào động lực xuất khẩu lao động và chính sách thu hút kiều hối của nước ta. Tuy nhiên là trong ngắn hạn thì việc áp lực tỷ giá cũng kỳ vọng là sẽ giảm bớt với cái việc là tăng cường quản lý hoạt động trên thị trường ngoại hối không chính thức, cũng như là việc nỗ lực ổn định thị trường vàng trong nước thì kỳ vọng là sẽ giúp tỷ giá hạ nhiệt. Và đúng là trong tuần vừa rồi thì tỷ giá trên thị trường tự do đã tiếp tục hạ nhiệt vào tuần thứ hai và giảm 0,22% so với tuần trước đó. Vâng, cảm ơn những chia sẻ của chị Hòa về cái cuộc họp của Fed trong tháng 12 cũng sẽ được chúng tôi liên tiếp cập nhật trong những cái bản tin tiếp theo. Và một cái thông tin rất là tốt như chị Hòa có chia sẻ đó chính là về áp lực về tỷ giá đã có phần hạ nhiệt, cũng là một trong những cái tín hiệu cực kỳ quan trọng đối với thị trường trong cái thời gian vừa rồi, đặc biệt khi mà chúng ta chứng kiến cái đà bán ròng của khối ngoại được diễn ra từ đầu năm cho đến nay. Và theo chị thì những đánh giá về triển vọng sắp tới của thị trường trong ngắn hạn và trong dài hạn sẽ có những cái điểm yếu tố mới nào hay không, và liệu những cái yếu tố cũng như là cái nền tảng nào sẽ giúp cho thị trường có thể duy trì được cái sức mạnh sắp tới bên cạnh những cái yếu tố về tỷ giá và lãi suất? Cảm ơn câu hỏi của Trung. Thì theo phòng phân tích chúng tôi thì trong ngắn hạn chúng tôi vẫn giữ kỳ vọng là VN-Index trong tuần này sẽ kiểm tra phải kiểm định vùng kháng cự 1.700 điểm trong kịch bản cơ sở. Trong đó thì biến động thị trường có thể là sẽ gia tăng khi mà định giá của thị trường tiến về ngưỡng trung bình 10 năm. Và ngưỡng hỗ trợ quan trọng trong tuần này sẽ là ở mức là 1.630 điểm. Còn về định giá thì hiện tại thị trường đang định giá ở mức chiết khấu so với mức trung bình là ở mức là 14.6 lần, so với mức trung bình 10 năm là 17 lần. Và những cái yếu tố mà về triển vọng thị trường trong dài hạn mà nhà đầu tư cần theo dõi trong thời gian tiếp theo đó là về triển vọng trong quý tư cũng như là trong năm 2026 được kỳ vọng là vẫn sẽ tiếp tục nhờ vào về những chính sách hỗ trợ cũng như là chính sách tài khóa mở rộng của nước chúng ta. Và đặc biệt là trong cuối tuần này Việt Nam sẽ công bố dữ liệu kinh tế 11 tháng đầu năm. Thì theo chúng tôi thì kinh tế 11 tháng đầu năm vẫn sẽ duy trì đà hồi phục với động lực chính là đầu tư công, xuất khẩu và FDI. Trong đó thì xuất khẩu và FDI vẫn kỳ vọng là sẽ tiếp tục khả quan khi mà chiến tranh thương mại đã có dấu hiệu là đã hạ nhiệt, và đầu tư công thì vẫn được chú trọng. Tuy nhiên thì về mảng du lịch hoặc là tiêu dùng và các hộ kinh doanh đang chịu ảnh hưởng bởi cơn bão miền Trung ở một số tỉnh sẽ là một yếu tố mà chúng ta cần theo dõi. Thì trong bối cảnh đó thì trước cái bối cảnh đó thì Ngân hàng Nhà nước đã triển khai các biện pháp để hỗ trợ các hộ kinh doanh của các tỉnh miền Trung và khoanh nợ và giảm lãi suất cho các hộ kinh doanh này. Về yếu tố tiếp tục hỗ trợ cho thị trường trong thời gian tiếp theo có thể kể đến như là thu hút dòng vốn nước ngoài. Thì chúng ta biết rằng là Việt Nam có những giải pháp để nâng hạng thị trường lên thị trường mới nổi của FI, của MSCI vào năm 2030, cũng như là những cái kế hoạch đẩy nhanh hoàn thiện các cơ chế pháp lý và hạ tầng của thị trường, cũng như là làn sóng IPO đang sôi nổi hiện nay. Về mặt yếu tố dài hạn thì chúng ta vẫn sẽ theo dõi lộ trình giảm lãi suất của Fed, cũng như là cái kế hoạch tăng trưởng kinh tế đạt tham vọng của chính phủ là trong năm 2026-2030 là khoảng hơn 10% một năm.
Vâng, và cảm ơn những chia sẻ của chị Hòa về những cái triển vọng ngắn hạn và trung hạn của thị trường chứng khoán trong thời gian sắp tới. Khi mà cái định giá của thị trường đã tiến vào một cái mốc như chị Hòa nói, đó chính là mức PE đã trung bình khoảng 17 lần so với mức P/E trung bình 10 năm. Và trước khi đến với những cái phần câu hỏi đến từ khán giả thì mời quý nhà đầu tư hãy dành 1 phút để dành cho quảng cáo. Với xác suất theo Poly Market là 57% so với các ứng viên khác, đây là mức rất cao so với các ứng viên khác, và Calvin Hassett được coi là ứng viên dẫn đầu trong quá trình lựa chọn chủ tịch Fed trong nhiệm kỳ tiếp theo. Và theo quan điểm của ông Calvin Hassett thì ông cho rằng là ông này nghiêng về chính sách nới lỏng hơn, và đồng thời cũng gây ra những cái lo ngại về, chúng ta có thể thấy rằng là đây là người quá thân với chính quyền đang được bổ nhiệm, cho nên là chúng ta có thể thấy rằng là nó lo ngại về tính độc lập của Fed trong thời gian sắp tới, và đây là một yếu tố mà Hà nghĩ là nhà đầu tư cần theo dõi ngoài những số liệu về lạm phát và thị trường lao động. Vâng, cảm ơn chia sẻ của chị Hoa về cái cuộc họp của Fed trong thời gian sắp tới, là một trong những cái câu hỏi mà được rất nhiều nhà đầu tư quan tâm gửi đến chương trình. Và bên cạnh đó chúng tôi cũng sẽ cập nhật và đánh giá thêm những cái triển vọng về sắp tới của lãi suất chung của toàn cầu, kể cả châu Á và châu Âu, và đồng thời cũng sẽ là một trong những cái diễn biến quan trọng để cho ngân hàng nhà nước Việt Nam cũng sẽ có những cái chính sách điều hành về lãi suất, tỷ giá linh hoạt hơn trong thời gian sắp tới để hỗ trợ cho thị trường. Vâng, và cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của chị Hòa rất là sát với thị trường, rất là thiết thực đối với nhà đầu tư. Và Chung xin tóm gọn lại một số điểm nhấn trong phiên live ngày hôm nay đối với nhà đầu tư chúng ta có thể nắm rõ. Thứ nhất đó chính là việc mà mở rộng về nghị quyết 170 có thể sẽ giúp cho cái nguồn lực của nền kinh tế Việt Nam được khơi thông hơn tại những cái dự án mà vướng mắc về đất đai, bất động sản mà nhà đầu tư có thể thấy trong thời gian vừa qua được nhắc đến khá nhiều. Thứ hai đó chính là về nghị quyết bổ sung một số điều của nghị quyết 98 về việc thí điểm và bổ sung những cái cơ chế đặc thù cho việc phát triển thành phố Hồ Chí Minh. Có thể chúng ta sẽ đón chờ được những cái dự án, những cái siêu dự án sắp tới về cái hạ tầng mới cho thành phố Hồ Chí Minh, đặc biệt khi mà chúng ta có một cái sự liên kết nhất định đối với sau cái việc mà sáp nhập thành phố Hồ Chí Minh cũ với Bình Dương và Vũng Tàu, sẽ tạo ra một cái siêu đô thị về trung tâm tài chính quốc tế sắp tới, và khơi thông được cái nguồn lực của thành phố Hồ Chí Minh cũng như là về động lực phát triển của khu vực kinh tế miền Nam. Và trong thời gian sắp tới chúng ta có thể thấy là một trong những cái điểm nhấn của thị trường trong thời gian vừa rồi đó chính là theo đánh giá của chị Hòa cũng như là phòng research của công ty chứng khoán Miraset Việt Nam, thì cái ngưỡng kháng cự sắp tới mà VN Index có thể chinh phục đó chính là vùng 1.700 điểm, và chúng ta có thể là tiến lại được một cái mốc cản khá là quan trọng của thị trường trong thời gian vừa rồi, khi mà chúng ta đã có những cái tuần điều chỉnh liên tiếp với những cái thông tin như là về áp lực về tỷ giá, về lãi suất có mà được chúng tôi cũng đã nhắc đến trong nhiều cái bản tin trước đó. Và việc mà hỗ trợ cho thị trường trong thời gian sắp tới vẫn được kỳ vọng trên vùng 1.600 điểm, đó chính là 1.630 điểm, và những cái nhóm ngành đang tiếp tục có những cái dòng tiền tham gia vào thị trường thì quý nhà đầu tư cũng có thể lưu ý. Ví dụ như là nhóm ngành về tiện ích, nhóm ngành về dầu khí vận tải là một trong những nhóm ngành mà nhà đầu tư có thể chú ý trong thời gian sắp tới, và sẽ được chúng tôi liên tiếp cập nhật những cái luận điểm cũng như là những cái cơ hội đầu tư cho quý nhà đầu tư. Và việc mà cơ hội
về việc mà áp lực về tỷ giá trong thời gian vừa rồi cũng đã có những cái chiều hướng hạ nhiệt, cũng là một trong những cái thông tin rất là tích cực đối với việc mà điều hành chính sách về tỷ giá và lãi suất của ngân hàng nhà nước trong thời gian sắp tới. Cũng như là việc những cái câu hỏi của nhà đầu tư xoay quanh đến vấn đề mà cuộc họp của Fed trong tháng 12 sắp tới, bởi vì chúng ta kỳ vọng Fed có thể hạ lãi suất trong tháng 12 đang có một cái tỷ lệ rất là cao, cũng phần nào cho thấy được cái một cái động lực vừa rồi của thị trường chứng khoán quốc tế cũng như là trong nước có thể hồi phục. Và chương trình Max Talk Live được tổ chức bởi công ty cổ phần chứng khoán Mirae Asset đến đây xin là kết thúc. Xin cảm ơn quý nhà đầu tư đã theo dõi và xin hẹn gặp lại ở số phát sóng tiếp theo.